Chào mừng quý Phật tử hữu duyên đã đến với kênh Tâm Phật An Nhiên, nơi lan tỏa những lời Phật dạy sâu sắc, nuôi dưỡng chánh niệm và giúp tâm hồn trở về sự an tịnh giữa dòng đời bộn bề. Kênh mong được đồng hành cùng quý Phật tử trên con đường sống thiện lành, buông xả muộn phiền, gìn giữ tâm an trong từng hơi thở của cuộc sống. Kính chúc quý Phật tử có một buổi tối an vui, thân tâm thường lạc, sống một đời bình an. Dặn lòng thôi nghĩ xa xôi. Sống ở đời, gặp lúc có lợi, nhớ đừng dành hết cho mình. Lợi lộc giành giật cả đời cũng không thể tận, biết đủ nên dừng. Dù bạn có lý, cũng đừng truy người đến cùng. Lý lẽ thế gian, dù tranh luận ngàn năm cũng không thể hết. Có đạt được chiến thắng, cũng mất đi sự lương thiện nhẹ nhàng. Cho dù bạn có tài năng vượt trội, cũng đừng bao giờ chế nhạo kẻ khác. So sánh người với người dễ làm tổn thương nhau. So sánh vật với vật dễ dẫn đến việc phải bỏ đi một thứ nào đó. Làm người nếu tỏ ra quá khôn ngoan, xung quanh sẽ nghi ngại. Quá cầu toàn sẽ dễ gặp hiềm khích. Còn như quá kiêu ngạo sẽ bị người xa lánh. Suy nghĩ quá mức sẽ phát sanh phiền muộn. Để ý quá chi ly chỉ tự ám ảnh mình. Truy cầu quá nhiều mới khiến bản thân mỏi mệt. Chỉ khi nào trong lòng thấy hạnh phúc thì ngày tháng mới thông dong. Thân tâm tự tại mới thấy cuộc đời là đáng sống. Hãy trân trọng lấy những người bên cạnh, vì qua đời này rồi chưa chắc sẽ gặp lại. Tranh thủ tận hưởng niềm vui hiện tại, vì vừa chớp mắt có thể đã không còn. Trong cuộc sống, khi chúng ta cảm thấy mất hy vọng và cuộc sống bế tắc, hãy lắng động, mỉm cười và tự nói với chính mình: tôi ơi, hãy thư giãn một chút. Đây chỉ là khúc quanh, chứ không phải đường cùng. Tất cả những điều mình có trong đời sống này đều là tạm bợ. Nếu được hanh thông, hãy vui hưởng vì nó sẽ chóng qua. Nếu không thuận lợi, đừng lo lắng vì nó sẽ không kéo dài. Đạo đức không phải như bánh xe dự phòng để ta lấy ra làm bình phong khi xã giao bên ngoài. Đạo đức nên luôn như bánh lái để ta đi đúng đường suốt cuộc du hành ngang qua cõi tạm này. Em cứ giữ hồn mình như trẻ nhỏ, mắt vô ưu nhìn vạn vật nhìn đời. Dù em biết lòng thế nhân rất rõ, như lòng em cũng có lúc buồn vui. Em cứ sống hồn nhiên như lá cỏ, để bên ngoài những toan tính thiệt hơn. Em vốn hiểu trăm năm rồi cũng bỏ, đời như sương trên cánh mỏng chuồn chuồn. Người vẫn thế, mãi mê cùng được mất, dài ngợi ca những nhan sắc trầm luân. Em ngồi lại tìm về trong lẽ thật, mặc cho đời trót mật cứ ung dung. Khi mắt mở nhìn đời tâm tĩnh lặng, thì đông về vẫn thấy trọn mùa xuân. Ôm tất cả mà lòng em trĩu nặng, ý nghĩa gì trong hạnh phúc lao lung. Em hãy nhớ mỉm môi cười mỗi sáng, thắp tim mình bằng nắng mới yêu thương. Dù ngoài đó chẳng ai người hay biết, hoa từ tâm hé nụ giữa vô thường. Trong cõi nhân sinh này, khi chúng ta có một chút, chúng ta lại muốn có nhiều hơn. Khi mình có nhiều hơn, mình ao ước có nhiều hơn nữa. Nhưng khi mất đi tất cả, mình chợt nhận ra rằng ồ, phải chi mình còn một chút, chỉ cần một chút thôi là đã đủ rồi. Có câu tri túc, tiện túc, đại túc, hà thời túc, nghĩa là biết đủ là đủ, chờ đủ chờ tới khi nào.
Và biết đủ là một trong những chiếc chìa khóa quan trọng để mở cánh cửa dẫn đến miền an lạc. Cuộc đời không phải là một cuộc đua, mà là một cuộc hành trình để chúng ta từng bước chiêm nghiệm ý nghĩa cuộc sống. Điều quan trọng không phải là phần thưởng nhận được khi chúng ta đến đích, mà chính là những gì chúng ta cảm nhận được trên từng chặng đường đi. Bạn có tin rằng có người đến khi trút hơi thở mới ngộ ra mình từng sống? Vì thế, ta cần ý thức được mình, cần biết rõ mình đang sống ngay trong từng nhịp thở. Nếu không làm được điều này thì ta không phải đang sống, mà chỉ đang tồn tại thôi. Có người vừa thức dậy sau một giấc ngủ dài và cảm thấy mình trưởng thành hơn khi phát hiện ra rằng mình có hai bàn tay, một để giúp đỡ chính mình, một để giúp đỡ những người khác. Điều gì xảy ra khi một bông hoa nở trong rừng sâu, chẳng được ai biết tới hương thơm, chẳng được ai ngắm, chẳng được ai khen đẹp đẽ, cũng chẳng có ai chia sẻ niềm vui cùng? Liệu bông hoa có chết không? Có đau khổ không? Có trở nên hoang mang, sợ hãi không? Có tự tử không? Không, bông hoa cứ đơn giản nở, cứ đơn giản tỏa hương theo gió thôi. Chuyện có ai đi ngang qua khen nó đẹp hay không chẳng liên quan gì đến nó. Nó cứ dâng tặng hương thơm và niềm vui của mình cho đời, cho cái toàn thể bao la. Bạn đã an nhiên, chúng ta đã an nhiên sống như bông hoa hồn nhiên nở và tỏa hương giữa rừng sâu ấy chưa? Tìm ta một cội nghỉ chân, giữa chan chát nắng, giữa tầm tã mưa. Ngược dòng sinh tử xô đưa, tìm ta một cội để vừa đủ che. Lối quen khập khiễng đi về, gót chân đã mỏi, đam mê đã trùng. Ta từ vô thỉ mịt mùng, bước chưa ra khỏi một vùng nhân duyên. Tìm ta một cội chân nguyên, vào nương bỗng mất, nhập miền vô ưu. Một trong nhiều nỗi khổ tâm của con người khi sống giữa đời này là đòi hỏi sự tuyệt đối ở nơi hành xử của người khác dành cho ta. Khi ta biết chấp nhận sự tương đối từ những người khác, thì những hạnh phúc sẽ có mặt trong tầm tay và tận hưởng ngay phút giây hiện tại. Khi ta biết chấp nhận sự tương đối, lòng ta sẽ thêm độ lượng, tin yêu con người và cuộc đời, bớt bất mãn và thất vọng. Thật ra, nền tảng cuộc sống này chính là sự hỗ tương giữa người này và người kia, giữa cái này và cái kia, giữa thế giới này và thế giới kia, giữa đời này và đời kia. Không ai sống mà không chết, cũng không có cái gì chết mà không tái diễn trở lại dưới hình thức này hoặc dưới hình thức khác. Vì sống là hỗ tương nên cuộc sống là tương đối. Cho nên ở đời không ai có thể sống hoàn toàn độc lập, cũng không ai là hoàn hảo tuyệt đối. Sống tuyệt đối là sống mà không chết, hay chết mà không còn tiếp tục luân chuyển tái sinh. Sống tuyệt đối là sống không có một chút lỗi lầm. Điều này chỉ có thánh nhân thì may ra có thể. Nếu bạn lắng đi cái tâm thành kiến mà nhìn kỹ vào những người mà bạn đang thù ghét nhất, bạn sẽ phát giác một điều thú vị rằng ở nơi họ vẫn đang tiềm tàng những cái thật dễ thương. Thế nên phải chăng sự dễ ghét ở nơi những người bạn đang thù ghét ấy chỉ là những cái dễ ghét tương đối mà thôi? Và khi bạn quan sát khách quan những người bạn đang yêu thương, trân trọng nhất, bạn sẽ thấy ngay rằng họ cũng có những sơ suất, lỗi lầm, có nhiều điểm không hoàn hảo. Thế nên phải chăng những điểm dễ thương ở nơi những người bạn đang quý trọng ấy cũng chỉ là sự dễ thương tương đối mà thôi? Khi biết đời không có chi hoàn toàn tuyệt đối, ta sẽ không thù ghét thậm tệ quá đáng những người ta cảm thấy không dễ thương. Khi biết đời không có chi hoàn toàn tuyệt đối, ta sẽ buông bỏ và thoát ra được những nhiệt tình mê muội, những cư xử cảm tính theo kiểu khi thương cụ ấu cũng tròn. Nói tóm lại,
Khi ta có cái nhìn khách quan vào thực tại, ta sẽ có những cảm giác dễ chịu khi tiếp xúc với những quan điểm, với những người dễ thương hay không dễ thương. Xưa nay, con người thường tự động giam hãm mình trong ngục tù của thương và ghét, của những sự tuyệt đối do con người tự tạo dựng. Ta không tuyệt đối, nhưng ta lại muốn mọi điều chung quanh phải tuyệt đối, và đó là lý do khiến ta khổ. Một khi bạn đã ngộ ra điều này, xin hỏi bạn rằng ai là người có thể giúp bạn sống hạnh phúc hơn, tư duy tích cực hơn và hành xử khách quan hơn? Chỉ một người duy nhất. Là ai? Đó chính là bạn. Nếu thường tâm niệm đời không có chi hoàn toàn tuyệt đối, ta sẽ cảm thấy dễ dàng và dễ chịu trong mọi mối tương giao. Hạnh phúc chỉ bắt đầu nảy nở khi ta biết chuyển đổi cái nhìn từ nội tại. Hạnh phúc chỉ đến khi lòng ta thực sự mở cửa mà thôi. Đêm qua chiếc lá lìa đời, có con chim nhỏ đứng ngồi không yên. Sáng ra dưới gốc sầu riêng, xác chim nằm đó hồn thiên thu rồi. Trong vô tận cuộc luân hồi, chim và lá đôi người bạn thân. Ngờ đâu một chút tình trần, lao đao lận đận bao lần vì nhau. Hôm nào lá chợt úa màu, chim thôi giọng hót, hư hao vỏ vàng. Chữ tình trói buộc nhân gian, thoát ly nào có dễ dàng mấy ai. Kiếp ni rồi lại kiếp mai, gặp nhau dệt mộng tàn phai lục trần. Hồn chim thác xuống cõi âm, ngờ đâu lá cuốn xa xăm đỉnh trời. Lá và chim ở hai nơi, chim rơi lệ khổ không lời nói năng. Chữ tình dựng vách núi ngăn, bờ ni bến nọ thành A Tăng Kỳ. Chữ tình là cái chi chi, nghìn đời chưa cạn, khổ như ri hè. Đôi khi bạn cảm thấy cuộc đời thật bất công, vì bạn đã cho đi quá nhiều mà không nhận lại được bao nhiêu. Nhưng thực ra khi bạn cho đi, tức là bạn đã nhận lại rất nhiều rồi đó. Đó chính là những niềm vui vô hình mà bạn không chạm vào được. Đôi khi bạn thắc mắc vì sao khi người khác buồn, bạn luôn ở bên để xoa dịu vết thương trong lòng họ. Nhưng đến khi bạn buồn thì chẳng thể tìm được ai sẵn sàng lắng nghe và thấu hiểu nỗi lòng của mình. Thật ra không có sự bất công nào ở đây hết. Có chăng là bạn có thể nhận lại sớm hay muộn những đền đáp từ người khác mà thôi. Tất cả chúng ta sinh ra và tồn tại trên đời này đều mắc nợ nhau. Cho đi, nhận lại là hình thức luân phiên để trả nợ lẫn nhau. Khi bạn cho đi những điều tốt đẹp thì bạn sẽ nhận được sự bình yên trong tâm hồn. Sự cho đi đích thực chính là cho đi không cần toan tính sẽ nhận lại được những gì. Bạn càng tính toán thì càng cảm thấy bức xúc, tâm càng không tình. Khi ấy bạn vừa phải cho mà vừa không được nhận niềm vui vô hình từ chính bản thân cái cho đi của bạn. Tất cả mọi thứ chúng ta làm cho nhau đều mang tính vay trả, hoặc vô hình hoặc hữu hình. Chúng ta quen biết nhau, yêu nhau, ghét nhau, căm thù nhau là vì có duyên. Cái duyên ban đầu là do trời định, nhưng để gắn bó lâu dài, muốn biến cái duyên ấy thành tình yêu thương thì là do chúng ta quyết định nhờ vào cái cho đi của mỗi chúng ta. Nhưng bạn nên nhớ rằng trong tình yêu, ta hoặc sẽ nhận được niềm vui hạnh phúc, hoặc sẽ nhận được sự chán chường khổ đau. Tất cả đều trong một vòng tròn luẩn quẩn. Dù biết có thể sẽ nhận lại điều bất như ý, bạn cũng hãy vẫn cứ cho đi. Bởi cho đi tức là bạn đã tự yêu thương mình rồi. Bạn đã hòa mình vào dòng chảy không ngơi nghỉ của cuộc sống và của đời người. Không bao giờ có cái chết, vì nơi tận cùng cũng chính là nơi khởi thủy những mầm sống mới.
khi bao dung được cả những điều bất như ý trong cuộc sống, chỉ quan tâm đến trách nhiệm mà không cần lợi ích, là lúc bạn đang đứng ở vị trí cao của tinh thần. Khi có thể hướng về phía trước với lòng hy vọng, nhìn xuống dưới với sự cảm thông và đối đãi với người trên bằng tâm cảm kích, là lúc bạn đang đứng ở vị trí cao của tâm hồn. Cuộc sống không những cần nhìn xa, nhìn thấu, mà còn phải nhìn mọi việc thật thông suốt. Nhìn xa mới thấy được toàn vẹn, nhìn thấu mới biết được thiên hạ nhộn nhịp kia phần đông đều vì danh mà đến, vì lợi mà đi. Nhìn thông không phải đã hết mưu cầu, mà để tâm được bình an và yên tĩnh. Sự lão hóa đáng sợ nhất của con người không phải ở ngoại hình, mà là mất đi tinh thần cầu tiến. Một người tuy không thể thay đổi hình dáng bên ngoài, nhưng hoàn toàn có thể cải thiện tính tình ở bên trong. Tính cách thay đổi thì cuộc đời sẽ theo đó mà khác đi. Nếu gặp chút trắc trở đã đứng không vững, một lời ác ý cũng khiến bạn bất an. Vừa nghe ai ghét mình liền cảm thấy chán nản, là do tính cách còn quá non nớt. Hãy nhớ lấy câu nói: càng cố gắng sẽ càng may mắn. Có người đứng giữa đôi bờ, bao lần tự hỏi biết giờ về đâu. Quay qua ngó lại ban đầu, ngập ngừng bệnh rịnh chìm sâu giữa đời. Đôi dòng kẻ ngược người xuôi, đôi bờ lận đận tới lui muộn phiền. Tay này muốn vịn cửa thiền, tay kia dệt mộng trần duyên sa đà. Lên rừng nhớ tưởng phồn hoa, ngồi nơi phố mộng trăng ngà đầu non. Lắm khi gối mỏi chân mòn, mà hồn chưa mỏi, đời còn say mê. Mắt vừa hướng tới nẻo mây, vội che khuất bởi bàn tay nhân tình. Dùng dặt trong chốn tử sinh, khi ni lúc nọ hỏi mình về môn. Dưới lòng nôi một nắm mồ, biết rồi sao vẫn lững lơ nẻo về. Cây si với cội bồ đề, nghiêng đôi bóng đổ nặng nề cõi đêm. Chợt vô thường đến gọi tên, chỉ còn dư lệ trên miền ăn năn. Xưa kia nếu chẳng dùng dằn, biết đâu thoát cuộc nhọc nhằn tử sinh. Trầm luân vì nợ thế tình, mong manh hồn nhỏ gập ghềnh sông mê. Cuộc sống ắt sẽ có những chuyện không như ý, sẽ phải gặp những kẻ không thuận lòng. Nếu không thể xem nhẹ và bỏ qua, bạn sẽ sống trong phiền phức và mỏi mệt. Giữa người với người, do kiến thức khác nhau, quan niệm khác nhau, sự tu dưỡng khác nhau, nên cách nhìn nhận và xử lý vấn đề không giống nhau. Vì thế, đôi khi có sự đụng chạm, xung đột hay mâu thuẫn với nhau cũng là chuyện bình thường. Những lúc như thế, tha thứ trở thành phong độ, thành một cách tu dưỡng, là một cây dù có thể bảo vệ, giúp bạn bước về phía trước trong mưa gió bão bùng. Tha thứ cho người khác đôi khi cần một chút hy sinh, một tấm lòng rộng lượng hay một chút thiệt thòi. Đó hoàn toàn không phải nhu nhược hay yếu đuối, mà để con đường bạn đi rộng rãi và thoáng đãng hơn. Cuộc sống cũng giống như bầu trời, không thể lúc nào cũng trong lành để bạn vui thích, mà đôi khi sẽ u ám khiến bạn phiền muộn. Cuộc sống cũng không thể tặng mãi cho bạn những điều may mắn và hạnh phúc. Có lúc nó sẽ bắt bạn nếm đủ những cây đắng ngọt bùi. Vì thế, hãy mở lòng mình ra, tập nếp sống thứ tha, bước qua những người và việc khiến bản thân phiền muộn. Bạn sẽ thấy mình đang đứng ở trên cao và nhìn ra xa tận cuối chân trời. Khi bị người khác phê bình, buồn bã một chút thì được, đừng bao giờ bày tỏ sự giận dữ, vì ít nhiều trong đó
cũng có điều mình thất thốn. Sửa đổi bản thân mới là việc cần thiết. Nếu cuộc đời thật sự khổ đau, bạn sẽ không còn thời gian để than thở. Nếu cuộc sống quá lam lũ, bạn lấy đâu ra sức để trách hờn? Vì tất cả vẫn chưa đến mức cùng cực, bạn mới còn tâm trạng để khóc than, kể lể. Bất kể ở đâu hay lúc nào, hãy nhớ rằng mình sống là cho bản thân. Vì vậy, làm việc gì chỉ cần không thẹn với lòng, tròn vẹn bổn phận cá nhân là được. Số mệnh từ nội tâm sanh. Khi chọn lựa con đường, cũng chính là lúc bạn quyết định vận mệnh của mình. Thói đời thường không quan tâm bạn đã chịu bao nhiêu ấm ức, cũng chẳng cần biết đến những đau khổ nhọc nhằn. Thứ người ta chú ý chỉ là kết quả mà bạn có thể cống hiến. Nên khi gặp mưa gió cuộc đời, chỉ cần dặn bản thân rằng đi qua vùng giông bão, mặt trời tự nhiên sẽ xuất hiện. Đừng mất công than ngắn thở dài trước mặt người khác, bởi có nói họ cũng chẳng bận tâm đâu. Có một số việc buông xuống được sẽ cảm thấy nhẹ nhàng. Có một số người chợt nhớ đến cũng làm ta hạnh phúc. Một vài niềm đau, nghĩ thông suốt sẽ giúp mình thêm mạnh mẽ. Quá bận tâm vào một vấn đề sẽ khiến mình lẫn quẩn không thôi. Thật ra, sự việc dù đơn giản đến đâu, nếu nghĩ quá nhiều cũng trở nên phức tạp. Chỉ cần giữ một tâm thái điềm tĩnh, một tấm lòng rộng mở, thì việc gì đến cũng sẽ đơn giản và nhẹ nhàng qua đi, để lại những tháng ngày bình yên cho cuộc sống. Một mảnh hồn nho nhỏ như mây hoài lang thang, chẳng khi nào dừng lại, sống lạc loài hoang mang. Hồn âu lo thấp thỏm trên vạn nẻo đường đời, niềm vui nằm phía trước, cỏ xanh bên kia đồi. Hoa từng ngày tươi nở, nhưng đời không nụ cười. Mỗi ngày hoài trăn trở, hạnh phúc nào xa xôi. Một hôm hồn an tình, quay trở về với thân. Thở vào ra dừng lại, nghe đời vui trong ngần. Thì ra chân hạnh phúc nằm ngay trong cõi lòng, bình yên và sâu lắng, chan hòa cùng mênh mông. Một mảnh hồn vui thủ vừa tìm thấy quê nhà, tại nơi này đã đủ, dứt thăng trầm xót xa. Cội nguồn của hạnh phúc là cách ta nghĩ về con người và những sự việc trong đời. Hãy rèn luyện những cách nghĩ sau đây để gây dựng một đời sống an nhiên dài lâu. Trong đời, ta khó tránh khỏi việc bị người khác phán xét và chế nhạo những khuyết điểm của mình. Thay vì rước lấy khó chịu vào người, chúng ta có thể học cách tự cười vào những điểm không hoàn hảo của bản thân. Đó là cách thể hiện việc bạn tự tin với sự không hoàn hảo một cách hoàn hảo của mình. Biết thừa nhận mình thì mới dễ dàng tiến bộ được. Việc bạn và người khác không đồng quan điểm là một việc bình thường. Bạn không cần phải thay đổi nếu như quan điểm của mình không giống với bất kỳ ai. Chỉ cần bạn sống không hại mình, hại người, không hổ thẹn với lương tâm là được rồi. Có những người được cuộc đời ưu ái hơn nhiều người khác. Đây không phải là lỗi của bất kỳ ai. Chúng ta buộc phải chấp nhận điều chẳng dễ gì chấp nhận này, rằng cuộc sống vốn dĩ không công bằng. Bạn cứ cố gắng phấn đấu từng ngày hướng đến mục tiêu của mình. Nếu không đến được đích mình muốn, thì ít nhất bạn cũng đã tiến đến điểm xa hơn chỗ bạn đã từng đứng. Bạn cũng nên biết rằng bạn sẽ không bao giờ có được mọi thứ mà mình muốn. Trong mỗi giai đoạn cuộc đời, bạn sẽ tha thiết muốn một hay vài điều gì đó. Ngay cả khi bạn đã có cái mình muốn rồi,
bạn sẽ lại muốn có thêm cái khác. Điều quan trọng là bạn cần học được cách hài lòng với những gì mình đang có để bớt cảm thấy căng thẳng. Mỗi ngày chúng ta đều phải lựa chọn những việc nào nên làm và không nên làm. Hãy cân nhắc trước khi đưa ra sự lựa chọn để tránh lãng phí thời gian vào những việc không đáng. Cái gì cũng có hai mặt, cho nên đừng vội tin vào những câu chuyện chỉ được kể từ một phía. Đừng để những hình ảnh hào nhoáng trên mạng xã hội dắt mũi bạn. Hãy tìm hiểu mọi thứ thật kỹ càng trước khi đặt niềm tin. Có thể những người chọn cách sống lương lẹo sẽ đạt được nhiều thành tựu nhanh chóng hơn, nhưng mà những ai chọn làm người tốt thì mới có thể đi đường dài. Hãy là một người tốt cho dù bạn có bị cuộc đời đối xử tệ bạc đến đâu đi chăng nữa. Đơn giản là vì làm người tốt trước hết giúp chúng ta có thể có một giấc ngủ ngon, vì không phải lo lắng bất kỳ chuyện xấu nào của mình chẳng may bị phát giác. Nếu như bạn trông chờ người khác đem đến hạnh phúc cho mình, thì hãy yên tâm là bạn sẽ phải thất vọng dài dài. Hãy yêu thương cuộc đời và con người mà lòng không chờ đợi sự gì cả. Như thế thì bạn sẽ luôn được thanh thản. Nếu tôi được sống thêm lần nữa, sẽ về ngồi lắng đọng giữa chiều quê. Bên sông nhỏ trôi qua làng tĩnh lặng, soi bóng mình nghe lúa hát ven đê. Nếu tôi được sống thêm lần nữa, với bạn hiền cùng dạo phố sau mưa, tìm một chỗ bên dòng đời vội vã, ngắm chiều rơi, đồng vọng tiếng chuông chùa. Nếu có thể, xin thuyền đời trôi ngược, chở tôi về thắm lại buổi hoa niên. Sống hiện tại thông dong không ràng buộc, không thả mồi bắt bóng để truân chuyên. Giá như được sống thêm lần nữa, sẽ mỉm cười chấp nhận nỗi đau riêng, lưng cúi xuống bên những đời bất hạnh, mắt tình thương mong xóa dịu ưu phiền. Nếu có thể, xin bắt đầu sống lại, thôi tháng ngày rồ dại chuốt ăn năn. Dẫu biết kiếp nhân sinh là hữu hạn, lòng tôi còn chan chứa tận nghìn năm. Xin sự sống cho tôi lần cơ hội, để tâm tình mở lối biết khoan dung, nhìn nhận thế không vội vàng kết tội, hiểu và thương mong trải đến vô cùng. Có một người nọ có thói quen mỗi khi cầm tờ báo là mở xem những trang cáo phó chia buồn trước nhất. Anh đọc rất chăm chú những cáo phó, dù nhiều khi chẳng hề quen biết người đã mất. Có người bạn thắc mắc về thói quen kỳ lạ này. Anh ta trả lời: tôi chăm chú đọc vì muốn gửi lời cảm ơn đến những người này đó thôi. Người bạn trợn mắt ngạc nhiên nói: tôi chẳng hiểu gì cả. Anh cảm ơn những người đã chết mà lại toàn người anh chưa hề quen biết ư? Đầu của anh có vấn đề gì không vậy? Người nọ thông thả trả lời: đúng vậy, tôi trân trọng cảm ơn họ vì sự ra đi của họ đã nhắc nhở tôi đừng quên rằng kiếp người vốn vô thường. Cái chết có thể đến bất chợt, nào ai hề hay biết. Lúc còn sống, có lẽ những người này cũng có nhiều ước mơ, nhiều toan tính, những tranh giành hơn thua, những vui buồn ganh ghét. Bây giờ họ trở thành những cái xác vô tri, chờ đem hỏa táng hoặc vùi sâu trong lòng đất lạnh. Họ đem chính sinh mạng của mình để nhắc tôi bài học lớn trong cuộc đời. Như vậy, chẳng lẽ không đáng được nhận một lời cảm ơn hay sao? Hãy sống sao không thẹn với lòng, dẫu người cô phụ bước sang sông. Dù hoa kia chẳng vì ta nở, chờ mong chi suối chảy ngược dòng. Hãy sống cho tròn vẹn kiếp người, vui buồn thành bại cũng qua thôi. Xuân xôn xao lá chờ thu rụng, sống để thương cùng, sống thảnh thơi.
Hạnh phúc là để cảm nhận, không phải để ba hoa. Công danh là để cống hiến, không phải để kiêu mạn. Vật chất là để sử dụng, không phải để khoe khoang. Tiền bạc là để chi tiêu, không phải để so lường. Cuộc sống là để trải nghiệm, không phải để toan tính. Tình cảm là để sẻ chia, không phải để lợi dụng. Giả dối là để phá hoại, không phải để bảo hộ. Cha mẹ là để hiếu thuận, không phải để đòi hỏi. Bạn bè là để xớt chia, không phải để lấn lướt. Niềm tin là để chắc chắn, không phải để lường gạt. Người thân là để chăm sóc, không phải để tổn thương. Đời không chi tuyệt đối, hãy làm mới cách nhìn. Khi tâm hồn thay đổi, hồn hoa hóa bình minh. Cho dù mạnh mẽ đến đâu, cũng có khi ta mềm yếu. Một lời lân mẫn trao nhau, vực dậy niềm tin kỳ diệu. Sẽ có lúc hồn vắng thiếu, dù ngồi trên đỉnh thành công. Hạnh phúc là thương là hiểu, nên cần chia sẻ cảm thông. Hôm nào sống ngày nhung lụa, khối kẻ một chiều trắng tay. Chẳng thiết ôm ghì cái của, đâu tiếc khi đời đổi thay. Phút trước cười vui hỉ hả, giờ sau lã chả giọt hồng. Chuyện bình thường đâu có lạ, thành bại đó là hư không. Điều sống thăng trầm muôn thuở, bên đời những phút lặng yên. Mắt từ hòa, tâm rộng mở, một ngày cũng đã vô biên. Sáng nay bình minh nắng đẹp, vừa qua một cơn bão lòng. Khi buồn đừng nên khép cửa, ơ kìa mây trắng ngoài sông. Người coi cuộc đời như một chiến trường thì sẽ luôn gặp phải những tranh đấu. Người coi cuộc đời như một hành trình thì sẽ luôn nhìn thấy phong cảnh. Người coi cuộc đời như bóng mây, không ngừng đổi thay hình dạng thì sẽ luôn luôn bình thản trước những đổi thay. Cuộc đời chính là như vậy, dường như không có đúng hay sai, chỉ có chấp nhận. Hạnh phúc, thuận duyên hay khổ đau bế tắc đều phụ thuộc vào thái độ tâm của chúng ta khi đối diện với cuộc đời vốn nhiều chập trùng mưa nắng. Nhiều khi thất bại nhiều mới biết được sự đáng quý của khiêm cung và nhẫn nại. Nhiều khi thành công nhiều mới biết được sự đáng quý của dũng khí và niềm tin. Nhiều khi gặp gỡ nhiều người mới biết sự đáng quý của tình bạn chân thành. Nhiều khi va vấp nhiều mới biết được sự đáng quý của hiểu biết và độ lượng. Lợi danh nhiều mới biết sự đáng quý của viễn ly và xem nhẹ. Mâu thuẫn nhiều mới biết sự đáng quý của hòa điệu và thứ tha. Nghịch mắt trái tai nhiều mới biết sự đáng quý của tu tâm dưỡng tánh. Xã giao nhiều mới biết sự đáng quý của thanh tịnh an yên. Đối diện nhiều dối gian mới biết sự đáng quý của chân thành mộc mạc. Biết cách quên đi những chuyện làm mình không vui, biết cách rời xa những nơi chốn và những người làm cho mình trở nên hèn mọn, ấy là người biết sống. Chỉ cần vẫn có ngày mai thì ngày hôm nay mãi mãi vẫn là khởi điểm lý tưởng để hướng đến chân thiện mỹ. Thế gian như một tấm gương, nếu mặt mày ta nhăn nhó, bóng hình trong gương cau có, lỗi đó đâu phải là gương. Cuộc đời là một tấm gương, cười bóng trong gương cười lại. Vì thế chớ nên ngần ngại, nhìn ai gửi nụ cười hiền. Thế gian lắm nỗi muộn phiền, nếu lâu gương lòng cho sáng, sẽ thấy đời luôn tỏ ràng, dù ngoài kia vẫn mù sương.
Mọi người là một tấm gương, bài học hằng luôn phản chiếu. Nếu lòng có thương và hiểu, đời vi diệu ngát hương hoa. Chúng ta đến thế giới này tự trung chỉ có hai việc lớn: sanh và tử. Một việc đã hoàn thành, chỉ còn lại một thôi, nên không cần phải gấp. Những gì đủ duyên ắt đến, xong rồi thì tan. Chờ đợi hay mong cầu thì được gì? Người có trí tuệ sẽ không sống theo miệng lưỡi thế gian, cũng không sợ hãi ánh nhìn thiên hạ. Chỉ cần hiểu được lòng mình, quan sát những điều hay dở của bản thân, rồi lần lần sửa đổi, cũng là một cách tu dưỡng. Đời người, lạc lõng lớn nhất là không có chỗ nương tựa tâm linh, không biết nơi cần phải hướng về. Bất luận bạn có ý thức được hay không, có thừa nhận hay không, nhưng nếu trong lòng chỉ có điều tốt đẹp, thì sẽ không việc gì có thể khiến bạn phiền muộn. Nếu nội tâm thật sự lương thiện, thì không bao giờ oán giận ai cả. Nếu cách sống thật sự giản đơn, thì thế gian dù hỗn loạn đến đâu cũng không ảnh hưởng được bạn. Làm người tốt thì thân khỏe tâm an và giấc ngủ yên ổn. Làm việc tốt thì trời hiểu đất biết và quỷ thần kính phục. Nếu không nghi ngờ thì thế gian không lạnh lẽo. Nếu không phân biệt thì thế giới không xa xôi. Nếu không oán giận thì bầu trời luôn ấm áp. Nếu không gây sự thì bốn biển mãi thanh bình. Sự yên tĩnh thật sự không phải là ngồi bất động hàng giờ, mà biết dùng tâm thái điềm tĩnh quan sát vạn vật, lắng nghe cả tiếng hoa cỏ sinh sôi. Sự bình ổn bền vững đến từ nội tâm, mong cầu hay tìm kiếm bên ngoài không bao giờ có được. Con người phấn đấu cả đời, vất vả cả đời, đến lúc ra đi cũng không thể mang theo dù một cọng cỏ lá cây. Níu kéo một đời, vun vén một đời, cuối cùng cũng không thể mang theo dù một chút hư vinh ái mộ. Đã sanh ra thì bất luận giàu sang hay nghèo hèn, đi hết đoạn đường rồi thì ai cũng phải nói lời vĩnh biệt. Nên khi còn cơ hội, hãy sống hết lòng, quý trọng người mình thấy cần và thích. Đừng chạy theo những tiêu chuẩn phù phiếm thế gian. Một đời thật ra rất ngắn. Biết bao kẻ hứa hẹn sống 100 năm, vừa quay lưng đã thành người quá cố. Cũng có kẻ vừa kết bạn tâm giao, khi tỉnh giấc đã âm dương cách biệt. Nên khi còn cơ hội, đừng gây chuyện đáng tiếc. Đừng suy nghĩ quá nhiều, đừng để ý thái quá, đừng mong cầu quá lố. Cố gắng đối xử tốt với những người bên mình một chút, vì qua đời này rồi chưa chắc đã gặp lại. Đời người trôi qua rất nhanh. Nếu có thể bước qua những lời danh hư ảo, thì có thể chạm đến những điều chân thật. Cuộc sống gặp chuyện phức tạp, nên giải quyết nhẹ nhàng và bỏ đi những vướng víu không cần thiết. Để lòng thanh thản mới có thể tiến về phía trước. Nhường đường cho người khác thì tránh được những bon chen vụn vặt. Phóng tầm nhìn ra xa sẽ thấy được cầu vồng sau cơn mưa. Sắp xếp hành lý gọn nhẹ mới thông thả trên đường xa vạn dặm. Thật ra quang cảnh tươi đẹp nhất không do mắt nhìn, mà từ tâm cảm nhận. Tình cảm sâu sắc không cần thốt ra, vẫn có thể nhận biết qua hành động. Mỗi khi không vừa ý, hãy nhớ đến hành của nước. Luôn mềm mỏng, nhẹ nhàng, âm thầm dung nạp, rồi chuyển hóa vạn vật mà không cần tranh chấp phân bua. Nếu mỗi người đều có thể tu dưỡng đến cảnh giới đó, thì lo gì thiên hạ không thái bình, lòng người không yên định. Chiều hôm núi hỏi dòng sông, sao trôi đi mãi mà không thấy về. Sông bèn tróc trách tỉ tê, nghìn thu nước đã
nguyện thề cùng mây. Rồi mai mưa xuống đất này, ấy thì ta lại sum vầy thế thôi. Chớ buồn cho cuộc chia phôi, ngày sau trùng ngộ môi cười đẹp hơn. Vô thường ấp ủ chân thường, cõi uyên thuở nọ chưa từng vắng nhau. Núi ơi, nắng đã phai màu, dòng thời gian chảy qua cầu vạn niên. Trùng trùng trong cõi nhân duyên, hẹn nhau dưới cội chân nguyên một ngày. Ơ kìa, nước đã thành mây, mưa rơi trên lá, chiều nay núi cười. Đến đi, sinh diệt trò chơi, bừng con mắt mộng, thảnh thơi sóng nhạc. Khoảng trời của một mình. Một mình có thể sẽ hơi buồn, đừng quên an ủi bản thân. Ngày mai dù chuyện gì xảy ra cũng phải tiếp tục cố gắng. Một mình có thể sẽ cô đơn, đừng quên dỗ dành bản thân. Trong lòng ấm áp thì chút cô đơn cũng chẳng đáng gì. Một mình có khi thấy lẻ loi, đừng quên nhắc nhở bản thân. Mỗi người đều có con đường cần đi, không ai có thể đồng hành với ta suốt đời. Một mình có khi thấy yếu đuối, đừng quên cổ vũ bản thân. Chỉ cần dũng cảm hơn một chút, ta sẽ học được tính kiên cường. Một mình có khi thấy buồn bực, đừng quên khống chế tâm trạng để không tổn thương đến những người quan trọng quanh mình. Một mình phải biết tự chăm sóc bản thân. Thế giới rộng lớn, người thương mình thật lòng không nhiều và không thể ở mãi bên cạnh. Nên hãy tập sống độc lập, vì mình và vì người lo lắng cho mình. Con đường đang đi là do mình lựa chọn, nên dù khó khổ đến đâu cũng dặn lòng phải đi cho đến cùng. Cuộc đời không có chướng ngại nào là không thể vượt qua. Mỗi công việc đều có niềm vui riêng, như mỗi người đều có những điều cần lo lắng. Chân mỏi có thể nghỉ, lòng đau thì lặng im, tổn thương khó chịu thì ngồi xuống an ủi lấy mình. Dù thế nào cũng không cần bày ra bộ mặt thảm thương trước bàn dân thiên hạ. Khi gặp chuyện ấm ức, hãy ngước nhìn lên cao. Trời đất bao la sẽ giúp ta dung chứa mọi muộn phiền. Vì con đường phía trước của mỗi người đều rất dài, rất nhiều đoạn phải một mình bước đi. Bởi người sanh ra bạn sẽ già yếu, người yêu thương bạn rồi cũng sẽ rời xa. Chỉ có bản thân bạn là phải kiên trì đến cùng. Chúng ta đến thế giới này một mình, khi kết thúc cũng một mình rời đi. Người thân và bạn bè là những lữ khách của ta trong đời này. Có người sẽ đi cùng một đoạn, có người thì lâu hơn chút, nhưng rồi cũng sẽ rời xa, và ta lại phải tiếp tục một mình. Một mình tự lựa chọn con đường, tự chống đỡ mưa gió, tự đối diện tất cả các vấn đề. Một người vững vàng thì dù mưa to gió lớn cũng không thể ngăn cản lối đi. Cứ vươn mình bước tới, buồn vui hờn giận tự mình cảm nhận, ngọt bùi cay đắng tự mình kinh qua. Một mình quen rồi sẽ không thấy cô đơn nữa, vì cuộc sống này không có gì đáng sợ, không có gì là không thể. Hãy tin tưởng bản thân, bạn sẽ thành người mạnh mẽ. Trong Kinh A Hàm, Đức Phật dạy, người làm thiện cũng giống như mặt trăng, người làm ác cũng giống như mặt trăng. Vì sao vậy? Vì người làm thiện giống mặt trăng từ mùng 1 đến rằm, ngày càng sáng tỏ thêm lên. Còn người làm ác giống như mặt trăng, từ ngày rằm đến đêm 30, ngày càng khuất lùi dần vào bóng tối. Ai mang thân người, tức đều có phước phần nhất định, giống một mặt trăng đang sáng với phước đức tương ứng có được.
Nếu ta không biết vun bồi thêm phước đức ấy mà lại tạo thêm bao nhiêu nghiệp không tốt, thì ta sẽ như mặt trăng, từ ngày rằm đến đêm 30, lụi dần vào bóng tối. Như vậy thật đáng buồn, phải không? Còn nếu ta biết nâng niu trân quý mặt trăng đang sáng của mình, làm cho phước lành của mình ngày càng tăng trưởng, thì ta sẽ giống như mặt trăng, từ mùng 1 đến ngày rằm, ngày càng sáng tỏ hơn. Như vậy thật đáng quý, phải không? Hãy bắt đầu ngày mới hồn nhiên một nụ cười thành hoa nắng gửi đất trời muôn nơi. Đừng ước mơ thay đổi cả thế giới quanh mình, đó chỉ là ảo tưởng. Hãy đổi thay cách nhìn. Nếu đời quăng trái chanh, nhớ làm ly giải khác. Nhỡ gặp người tệ ác, biến rác thành bông hoa. Đừng quan trọng thái quá mọi việc nơi trần gian. Chuyện chi rồi cũng vậy, rủ nhau cùng mây tan. Mấy mươi năm mở mắt rồi ngủ vùi đất sâu, sống một ngày tỉnh thức, ấy đã là thiên thông. Niềm an vui vốn dĩ từ nội tâm yên bình. Khi lòng đầy hoan hỷ, thế giới này đẹp xinh. Mỗi ngày chúng ta phải đối diện với bao nhiêu những điều không vừa ý, những bực bội và những tình huống vượt quá tầm kiểm soát của ta. Không phải lúc nào ta cũng có thể ngăn chặn những điều không như ý. Thế nên tốt hơn ta nên học cách làm quen với chúng và dần vui vẻ chấp nhận chúng. Hãy học cách để có thêm lòng kiên nhẫn, khoan dung và độ lượng. Hãy cố gắng nhìn nhận bản thân và mọi người bằng đôi mắt thân thiện, nhẹ nhàng hơn. Cũng đừng nên quá lo lắng khi bị thất bại. Hãy để quá khứ lại phía sau để có thể hoàn toàn tập trung vào giây phút hiện tại. Không cần khơi gợi những ký ức không vui rồi lấp vùi chính mình trong đó. Hãy học cách thiền tập. Mỗi ngày chỉ cần thiền vài phút cũng có thể thay đổi cuộc đời chúng ta. Sự an bình trong nội tâm sẽ đưa đến sự an bình, an lạc bên ngoài. Người ơi, mở cánh cửa lòng để cho trời đất mênh mông hiện vào. Mỗi bình minh đến ngọt ngào, an lành trên mỗi tế bào thân tâm. Ai ơi, tỉnh thức lặng thầm, phút giây hơn cả nghìn năm mê mờ. Nhìn đời ánh mắt trẻ thơ, lòng không biên giới chạm bờ yêu thương. Hay chăng đời đó hạt sương, được thua chỉ cũng vô thường cuốn trôi. Buông đi một lúc riêng ngồi, ngắm vầng hồng rạng bên trời hạo nhiên. Trăm năm rộn rã ưu phiền, biết chân hạnh phúc bình yên tại lòng. Ai về gạn đục khơi trong, sẽ nghe từ ái bên lòng nở hoa. Sẽ thương yêu cõi ta bà, vòng tay ôm trọn hằng sa hữu tình. Vì rằng muôn vạn hàm linh, chung cùng bản thể giống mình khác chi. Khi hồn mê muội vỡ đi, nghìn năm giọt nước trở về đại dương. Ai hay giữa chốn vô thường, một cành sen nở miên trường thảnh thơi. Dừng chân xuôi ngược giữa đời, lặng nghe tâm lượng đất trời chẳng hay. Khi đời một đóa tâm khai, càn khôn là giấc mộng dài chẳng qua. Ân cần chấp lại tay hoa, ca cùng sinh tử bài ca chân thường. Trong thế gian này, những việc thấy vậy mà không phải vậy nhiều lắm lắm. Chứng kiến chỉ có nghĩa là nhìn thấy. Nhìn thấy không có nghĩa là nhìn rõ. Nhìn rõ không có nghĩa là hiểu được. Hiểu được không có nghĩa là hiểu rõ. Hiểu rõ không có nghĩa là đã thông suốt hết mọi vấn đề. Mọi thứ chúng ta nghe chỉ là ý niệm,
chưa phải là thực tại. Mọi thứ chúng ta thấy thường nhuộm màu quan điểm cá nhân, chưa chắc là sự thật. Người biết nghi ngờ chính cái thấy, cái nghe của mình thường sẽ thận trọng trong mọi hành xử giữa cuộc đời. Khi rèn được thói quen không vội vàng kết luận, khen, chê, bình phẩm tốt xấu bất kỳ ai, thì ta sẽ bớt đi những lần xấu hổ, lúng túng vì lỡ lời. Lùi hùi nơi cõi ta bà, giật mình ngó sực đã già không hay. Nhát trông đã quá một ngày, năm qua tháng lại hết ngay một đời. Chỉ toàn lo việc trời ơi, chỉ xây đắp chuyện nước trôi qua cầu. Thình lình nhận được thơ sầu, nội ngày mai có lệnh chầu diêm la. Ông ơi nán lại cho mà, con còn vài việc thiết tha chưa làm. Tử thần lạnh lẽo hất hàm, theo ta ngươi chớ càm ràm uổng công. Biết không xong đứng khóc ròng, trách mình đã sống long bông một đời. Thế là nhắm mắt chân xuôi, rứa là bị nghiệp dắt lôi sáu đường. Chỉ vì lúc sống xem thường, thời gian lưỡi búa có nhường nhịn ai. Sống này rồi lại chết mai, đời phù du vẫn miệt mài muốn tham. Chết rồi thành bụi thành than, hồn trầm luẩn quẩn trần gian kiếp đời. Ai còn mặc chiếc áo người, việc gì quan trọng tức thời ưu tiên. Diêm Vương hỏng nhận đúc tiền, muốn tránh mặt ổng hãy liền tỉnh tu. Hãy cứ yêu nếu yêu là lẽ sống, nhưng chớ nhầm dục vọng với tình yêu. Mây rủ gió bay qua trời cao rộng, chẳng trói nhau nên tự tại rất nhiều. Nếu biết yêu trái tim bừng lửa sáng, xót thương người trong khổ nạn gầy hao. Vì lắm lúc đời như dòng sông cạn, có tình yêu lai láng giọt mưa trào. Em hãy đến bên tôi đừng e ngại, đóa sen hồng này ưu ái gửi trao. Đời du sĩ tôi chân trần áo vải, túi đông đầy nhật nguyệt với trăng sao. Em có biết tình yêu màu nhiệm lắm, nếu bàn tay quen nắm biết buông ra. Cứ thầm lặng yêu đâu cần vội vã, giữa muôn loài thấy lại bóng hình ta. Đừng đuổi bắt những cuộc tình dâu bể, bao kiếp rồi suối lệ đã trùng dương. Ngồi yên nhé, cùng phát lời hải thề, thắp đèn tâm cho rạng nẻo vô thường. Hãy cứ sống yêu với lòng biển rộng, nắng mai ngời bừng giấc mộng thênh thang. Bạn phiền muộn là do tâm hay chấp nhất và chưa đủ rộng lượng. Bạn tức giận là vì muốn chung quanh thuận theo ý mình và lòng bạn chưa đủ bao dung. Bạn rầu rĩ là do suy nghĩ chưa đủ tích cực. Bạn lo nghĩ là do tâm trí chưa đủ thông dong. Bạn đau thương là tại chí chưa đủ kiên cường. Bạn đố kỵ là vì bạn chưa đủ ưu tú. Bạn tham muốn là vì chưa thấu hiểu vô thường. Mỗi một loại phiền não đều bắt nguồn từ chính ta. Mỗi khi chúng xuất hiện chính là cơ hội để ta quay về quan sát nội tâm, nhận ra khiếm khuyết của bản thân, rồi sau đó nỗ lực chuyển hóa. Cứ như thế, nhờ phiền não mà chúng ta hoàn thiện hơn mỗi ngày. Thông thường, người càng từng trải thì càng trầm tĩnh và giản đơn. Kẻ càng hời hợt thì càng nóng nảy và bất an. Người thật sự mạnh mẽ không phải không biết rơi lệ, mà họ có thể nuốt nước mắt vào trong và tiếp tục bước tới. Nhẫn nại một chút, kiên trì một chút. Dù chưa nhìn thấy hy vọng
cũng nên tin tưởng chính mình. Đôi khi cũng cần can đảm mang gánh nặng vượt quá sức thông thường một chút. Sau khi cố gắng, bạn sẽ phát hiện ra khả năng của mình cũng kỳ diệu lắm, hơn tưởng tượng rất nhiều. Hành trình đời người không chỉ có thuận lợi và bằng phẳng, cho nên hãy biết học cách chấp thuận và mỉm cười. Chỉ cần trong lòng kiên định, ngoại cảnh không thể thay đổi được bạn. Không đố kỵ với kẻ khác sẽ không dễ dàng đánh mất chính mình. Điều gì không quên được cũng đừng cố gắng. Lỡ quên rồi thì thôi, không cần làm khó bản thân. Thông thường cái được rồi lại để vụt mất sẽ thấy tiếc nuối hơn so với lúc chưa có. Đừng quá ỷ lại bất kỳ ai, vì ỷ lại mới có kỳ vọng, vì kỳ vọng mới có thất vọng. Cuộc sống giống như que kem, hãy tranh thủ thưởng thức khi kem chưa tan chảy. Trên đời này vốn không có quá nhiều nếu như. Bạn là tác giả của đời mình, không cần phải viết một kịch bản quá bi ai hay bất hạnh. Đừng đứng ở một góc xa xôi chờ đợi rồi lo lắng, sợ hãi. Hãy mạnh mẽ bước tới, nhất định sẽ tìm được phương hướng. Thế giới dù kỳ diệu đến đâu, nhân tình dù tốt đẹp thế nào cũng không mấy liên quan đến bạn. Bạn là bạn, chỉ cần trang bị cho mình đôi cánh thật tốt rồi bay đến nơi muốn đến là đủ. Hãy lau khô giọt nước mắt, hóa giải nỗi nhọc nhằn, rồi tiếp tục đi con đường mình chọn. Làm công việc cần làm, mọi thứ dần dần sẽ trở nên tốt đẹp. Để cuộc sống vui vẻ hơn, hãy thực tập cho đi nhiều hơn. Người và người qua lại với nhau đều dùng tâm cảm nhận. Bạn tốt với ai, họ nhất định sẽ biết và có cách đền đáp. Đòi hỏi ít lại, bớt đòi hỏi người khác, yêu cầu bản thân nhiều hơn. Không nhiều tham vọng thì sẽ bớt đi những suy tư toàn tính. Hóa giải hận thù. Đời người như một làn khói tỏa, sanh ra hai tay trắng, chết đi cũng không mang theo được gì. Tha thứ cho người khác cũng là giải thoát cho chính mình vậy. Tập sống đơn giản. Cuộc sống vốn không hề phức tạp. Hãy thực tập sống đơn giản nhất có thể. Dành thời gian quan tâm nhiều hơn đến người thân cùng bạn hữu. Bạn sẽ cảm nhận được niềm vui và ý nghĩa sự sống. Mỗi người đều có những ưu điểm khác nhau, không cần chứng minh với bất kỳ ai. Chỉ cần mình nỗ lực phát huy, mọi người sẽ cảm nhận được. Một phút giận hờn khiến mình mất đi 60 giây vui vẻ trong đời. Nên chúng ta hãy học cách tùy thuận, xem mọi việc nhẹ nhàng một chút. Bất luận thế nào, chỉ cần bản thân lựa chọn thì sẽ không có chuyện đúng sai hay hối hận. Vì mọi quyết định đều có lý do riêng. Đôi khi chỉ cần mình hiểu là đủ. Như trong tình cảm, người thật lòng thương yêu tuyệt đối sẽ không rời xa bạn. Dù có 100.000 lý do để từ bỏ, cuối cùng họ cũng sẽ tìm được một duyên cớ để tiếp tục kiên trì. Yêu thương không phải vì tìm thấy sự hoàn mỹ, mà biết cách bao dung lấy những cái chưa vẹn toàn. Đừng để nước mắt mình rơi một cách dễ dàng. Vì khi cười, thế giới sẽ cùng cười với bạn. Lúc khóc, bạn chỉ có thể khóc một mình. Hãy làm một người điềm tĩnh, sống một đời lương thiện, nở nụ cười trên môi, có niềm tin trong lòng, thì cuộc sống sẽ luôn luôn tươi đẹp. Ở đời, thời gian không đủ nhiều để dành cho việc hối hận. Ăn rồi thì đã ăn rồi, không cần phải nói lại. Yêu rồi cũng đã yêu rồi, không cần phải lăn tăn. Tan rồi thì đã chia xa, không cần phải níu kéo. Đời mỗi người chẳng qua cũng chỉ là một hành trình. Vinh hoa phú quý
như hạt sương trên hoa cỏ buổi sớm mai. Lúc sanh ra không mang gì đến, thì khi chết đi cũng không đem được gì theo. Được mất cũng chẳng là gì, cứ thuận theo tự nhiên, ắt sẽ bình an. Bạn đối với một người có thể không là gì, nhưng đối với người khác có khi lại là bảo vật vô giá. Hãy nhớ giá trị của mình ở đâu để có cách ứng xử phù hợp nhất. Không cần mời quá nhiều người bước vào cuộc đời mình. Gặp người thương mình sẽ học được cách cảm ơn. Gặp người mình thương, tự nhiên biết cách chia sẻ. Gặp người không hiểu mình, lâu dần sẽ biết cách bao dung. Gặp người mình không hiểu, nếu có lòng sẽ luyện được nghệ thuật thấu hiểu.